Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy là Vương Thu Nhi đã xuất hiện trong những tập mới nhất của Tuyệt thế Đường Môn 2. Đối với những fan lâu năm thì đây là một nhân vật gây ra nhiều tranh cãi và các luồng ý kiến trái chiều. Vậy, Vương Thu Nhi rốt cuộc là ai? Sức mạnh của cô đạt đến trình độ nào? Cái kết mà tác giả định sẵn cho mỹ nhân này là gì? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nhé! Đầu tiên, theo như mô típ quen thuộc của phần 1 thì Vương Thu Nhi thực chất là một con hồn thú. Nàng sinh ra và lớn lên ở tinh đấu Đại Xâm Lâm, một khu rừng bí ẩn và đầy sức mạnh. Với bản thể là đế hoàng thụy thú, tam nhãn kim nghê, cô sở hữu sức mạnh và quyền năng đặc biệt. Dù chỉ có 15.000 năm tu vi, nhưng có thể sánh ngang ngửa với những hồn thú đạt đến 10 vạn năm tu vi. Điều làm nên sự đặc biệt của Vương Thu Nhi là khả năng tồn tại vượt thời gian của cô. Khác với các hồn thú khác phải đối mặt với giới hạn 10 vạn năm thì tam nhãn kim nghê không chịu giới hạn của vận mệnh. Cô ấy có thể sống mãi mãi, nhưng đồng thời cũng phải đối mặt với một kiếp nạn không thể tránh khỏi. Mặc dù Vương Thu Nhi không mạnh như Đế Thiên, nhưng trong tinh đấu Đại Xâm Lâm, thậm chí cả Ngân Long Vương, người chủ thực sự của khu rừng cũng phải bảo vệ cô, không để cô gặp bất kỳ tổn hại nào. Thế nhưng, cuộc sống kéo dài hàng vạn năm lại khiến cô cảm thấy cô đơn và mong muốn một sự đổi mới. Cơ hội đến khi Vương Thu Nhi quyết định sử dụng khả năng duy nhất trong đời mình để hóa hình thành người. Cô chọn hình mẫu của nữ thần ánh sáng là biểu tượng trong ký ức của Hoắc Vũ Hạo và bước vào thế giới người. Từ đây, Thu Nhi bắt đầu một hành trình mới tại Học viện Sử Lai Khắc. Khi cùng các học viên khác đến tinh đấu Đại Xâm Lâm để săn hồn hoàn, Vương Thu Nhi đã lần đầu sử dụng ra vũ khí Hoàng Kim Long Thương của mình, khiến rất nhiều người kinh hãi. Thực chất, đây là một kiện thần khí. Trong thần giới, khi Long Thần bị vị Tu La Thần tiền nhiệm chém thành Kim Long Vương và Ngân Long Vương, thì Ngân Long Vương chạy trốn đến tinh đấu Đại Xâm Lâm, còn Kim Long Vương bị phong ấn ở thần giới. Truyền thuyết đời thứ nhất Hoàng Kim Long có 49 cái xương sườn, nhưng con cháu chỉ có 48 cái, mà cái xương thứ 49 đại diện cho cơ hội tiến hóa thành Long Thần. Mà xương sườn thứ 49 của Kim Long Vương ở tại thần giới đã được chuyển đến tay Đường Tam và hắn đã tặng nó cho con gái mình là Đường Vũ Đồng. Trước khi cô nàng xuống Đấu La Đại Lục đã bị Đường Tam phong ấn ký ức một phần vào Vương Đông Nhi và phần còn lại chính là đế hoàng thụy thú. Võ hồn mà Vương Thu Nhi mô phỏng là võ hồn long tộc chính thống cực kỳ hiếm thấy, gọi là lực lượng chi tổ Hoàng Kim Long. Đây là võ hồn lực lượng cực hạn được mô phỏng từ huyết mạch Hoàng Kim Long của chính cô. Nguồn gốc từ phân thân Kim Long Vương của Long Thần, tuy không nắm giữ tất cả các quy tắc nguyên tố như Ngân Long Vương, nhưng bản thân nó lại sở hữu quái lực khủng bố vô vật bất phá, danh hiệu lực lượng chi tổ cũng từ đó mà ra. Nói tiếp về kiện thần khí trong tay Vương Thu Nhi, Hoàng Kim Long Thương là kiêu hãnh của Long Thần, ngoại trừ võ hồn Hoàng Kim Long, chẳng ai dùng được, kẻ nào chạm tới nó sẽ bị nó hấp thu sinh mệnh lực. Nếu không có Vương Thu Nhi khống chế, phạm vi 100m quanh nó không có một ngọn cỏ sống được, mọi sinh mệnh thể đều sẽ bị hấp thu. Khi thanh vũ khí này hấp thu đủ lực lượng sinh mệnh khổng lồ, nó sẽ kích phát Hoàng Kim Long hồn trong đó bay đi xa, đến khi gặp được người có võ hồn Hoàng Kim Long hoặc là người có huyết mạch mới thôi. Nếu nó chạm trán Hoàng Kim Long còn sống thì sẽ hóa thành cái xương sườn thứ 49 giúp tiến ra Long Thần. Có thể thấy, vũ khí của Vương Thu Nhi quả thực bá đạo đúng không các bạn? Trong hành trình tiếp theo tại tinh đấu Đại Xâm Lâm, Vương Thu Nhi phát hiện ra rằng cô có thể hợp nhất võ hồn với Hoắc Vũ Hạo, tạo nên một liên kết mạnh mẽ giữa hai người. Sau khi trở về học viện, dưới vai trò tướng lĩnh, Vương Thu Nhi đã dẫn dắt đội Sử Lai Khắc tham gia vào kỳ thi đấu hồn đại tái và đưa các thành viên tiến thẳng vào trận chung kết cuối cùng. Trong quá trình này, cô dần dần nhận ra tình cảm của mình dành cho Hoắc Vũ Hạo. Tuy nhiên, đến khi đối mặt với thử thách ở Càn Khôn Vấn Tình Cốc, cô mới hiểu rõ hơn về bản chất tình yêu của mình. Bài kiểm tra cuối cùng yêu cầu cô và Vương Đông Nhi phải chọn một người hy sinh để cứu Hoắc Vũ Hạo. Trong khi Vương Thu Nhi còn do dự thì Vương Đông Nhi không chút suy nghĩ mà lựa hy sinh bản thân. Điều này khiến Vương Thu Nhi nhận ra rằng tình yêu của cô dành cho Hoắc Vũ Hạo thực sự có chút ích kỷ. Tỉnh thức này làm Vương Thu Nhi quyết rời xa Hoắc Vũ Hạo mãi mãi. Cô trở về nhà của mình là tinh đấu Đại Xâm Lâm, từ bỏ mọi hy vọng về mối quan hệ với hắn. Tuy nhiên, số phận lại một lần nữa đưa họ về gần nhau khi Vương Thu Nhi cảm nhận được nguy hiểm của Hoắc Vũ Hạo thông qua mối liên kết vận mệnh. Khi Hoắc Vũ Hạo bị vây hãm ở Nhật Nguyệt Đế Quốc, Vương Thu Nhi đã đến ứng cứu. Trong khoảnh khắc quyết định, cô chọn hiến tế bản thân để giúp Hoắc Vũ Hạo khôi phục tinh thần chi hải, biến năng lực của mình thành một phần sức mạnh của hắn. Sau sự việc này, linh hồn của Vương Thu Nhi không hoàn toàn biến mất. Thông qua hỗ trợ của Đường Vũ Đồng, Vương Thu Nhi đã có thể giao tiếp lần cuối với Hoắc Vũ Hạo. Cô an ủi và giúp hắn vượt qua nỗi đau mất mát. Cô khẳng định, dù không còn bên cạnh, nhưng linh hồn và sức mạnh của cô vẫn tồn tại trong người Hoắc Vũ Hạo. Cuối cùng, khi Vũ Hạo trở thành tình tự chi thần và đến thần giới, sức mạnh vận mệnh của tinh đấu Đại Xâm Lâm mà Vương Thu Nhi từng đại diện cũng trở về với nơi đó. Có thể nói, hành trình của Vương Thu Nhi không chỉ là cuộc tìm kiếm bản ngã mà còn là sự hy sinh, tình yêu và sự đồng cảm sâu sắc. Các bạn có yêu thích nhân vật này không? Comment ý kiến dưới phần bình luận cho mình biết với nhé! Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại!